Rồi để làm được con nano á thì mình càng có được nano ha. Rồi các bạn làm sao các bạn trong cái bộ đĩa cài đó nó có cái đĩa có nano, có cái đĩa nó không có nano thì bạn phải tải cái bộ suột cài Windows Server mà nó có tích hợp với nano. Ở trong cái bộ bữa tôi đưa bạn như là không có, nhưng mà bạn phải lên mạng bạn tìm cái bản mà nó có nano luôn. Thì đây chép sẵn đi cho mình rồi thì mình copy thuộc này mình bỏ vô cái ổ đĩa C của cái máy chủ mình ha. Rồi mình copy mình bỏ vô cái ổ đĩa C trên con server của mình trên đây ha, để bắt đầu mình cài. Trong nano thì nó lại có một cái thư mục nhỏ nữa, thư mục nano server image generate, rồi thư mục bucket ha, là chứa những cái gói chương trình, rồi một cái file là nano server.wim với một cái file readme, phải không? Rồi bây giờ để cài nano á là mình phải chơi bằng dòng lệnh, nano là phải chơi bằng lệnh hết ha. Thì để cài thì để cài nano á, thì mình sẽ dùng cái Windows PowerShell để bắt đầu mình dùng lệnh để mình cài. Rồi thì trong cái thằng này các bạn nhớ là phải chép được cái thuộc nano vô ổ C nha. Rồi thuộc nano nha. Rồi có hai thuộc này ha. Rồi giờ mình mở Windows PowerShell lên. Đây Windows PowerShell. PowerShell là một cái chương trình nó cho phép mình quản lý toàn bộ Windows bằng dòng lệnh hết. Rồi bây giờ mình sẽ chuyển vô cái Windows PowerShell. Rồi khi mình vô PowerShell á thì các bạn phải gõ một cái lệnh Shell Execution Policy Remote Site để mình có quyền mình thi hành lệnh trong cái môi trường PowerShell này. Thì các bạn gõ lệnh là Set Execution Policy Remote Site ha, rồi nó hỏi mình yes hay no thì mình gõ chữ A ha, A là on. Để chi? Để mình có quyền mình thay đổi được cái môi trường, tức là mình có thể là có quyền để mình gõ được những cái lệnh trong cái môi trường PowerShell này ha. Rồi thì các bạn gõ lệnh set, lệnh này các bạn chịu khó gõ nha. Rồi ở đây tôi copy cho nhanh thôi, còn các bạn phải chịu khó gõ nha. Rồi chỉ như các bạn gõ bằng tay thôi để cho nó thuộc lệnh. Rồi nó hỏi yes hay no thì mình gõ A, A là on ha, A, enter. Rồi xong. Rồi thì đó là cái lệnh đầu tiên mình làm để mình có quyền trong cái môi trường PowerShell thôi. Rồi bây giờ ở đây mình sẽ import cái module này vô ha. Rồi import cái module nano server image generator vô, nằm trong C nano. Thì nãy là mình thấy là trong thuộc nano server của mình nó có một cái thư mục tên là nano server image generator phải không? Đúng không? Trong thư mục cài của mình nè, nano server nó có một thư mục là nano server image generator. Thì mình sẽ import cái thư mục này vào bên trong nano ha. Rồi để import thì các bạn dùng lệnh là import trừ module cắt ra, rồi đường dẫn tới thư mục này thôi, chịu khó gõ vô nha. Rồi ở đây để cho nhanh thì sao? Copy nha, còn bạn chịu khó bạn gõ vô đi. Rồi lệnh tôi có sẵn đây rồi nè, bạn gõ vô thôi. Ở đây mình đang đứng trong admin thì mình sẽ chuyển về C, CD gốc ha, để mình chuyển về ổ C. Giờ mình import vô, bắt vô ha. Rồi lệnh là import module chỉ đường dẫn tới thư mục nano server image generator. Rồi để nó import vô. Rồi thì sau khi import vô rồi đó thì mình tiếp tục mình tạo ra một cái image nano server image trừ addition tăng đa deployment type get rồi trừ đó, gõ cái lệnh này vô để cài thôi nha. Lệnh này nó rất là dài nha bạn. Rồi chịu khó gõ vô nha. Nó phải tạo ra cho mình cái nano server 1 VHDX mới được. Rồi nó báo là đon phải không? Xong tới đây là nó đon vậy là ok nè ha. Rồi đó, nó ra được cái lock, nó tạo ra một cái lock ha. Cái lock này nó sẽ ghi toàn bộ và nó có được nano 1. Bạn kiểm tra coi nó ra được nano 1 chưa nha. Đó, đây là nano 1, nó có một cái đĩa cứng đây nè ha. Rồi giờ mình sẽ vô cái Hyper-V Manager, New Virtual Machine.
Rồi mình vô lại cái UV để mình móc cái máy nano đó vô để mình quản lý nó ha. Rồi bạn mở UV Manager lên, mở Manager lên. Rồi cái máy ảo mình sẽ là Nano Server 1. Đây là tên máy ảo thôi. Rồi các bạn rao tới thư mục C Nano Server 1. Rồi đây tôi xài version 2 net, cấp mặc định là 124 rồi, nhưng mà tôi muốn xài RAM động cho nó tự lấy RAM thôi. Cái con Nano mình nối vô xích ảo để con Nano mình có thể lên mạng internet upload được luôn ha, nó thông qua cái card của máy thực để nó lên mạng được. Rồi thì chỗ này mình sẽ chọn vì cái file này nãy mình có rồi, trong cái C Nano Server 1 thì mình có cái file đĩa cứng hồi nãy mình vừa mới tạo ra nè, phải không? Đây là cái đĩa cứng ảo nãy mình mới vừa tạo á. Rồi đó, nó ra thông tin lại cho mình ha, là con Nano Server 1 mình xài Generation version 2. Thường thì cái Nano Server là nó chuyên làm ảo quá, do đó nếu mình chọn Generation 2 thì nó có thể hỗ trợ cho mình tới 64T phải không? 64T RAM ha. Và cái file đĩa cứng Nano Server 1 là cái file nãy mình vừa mới tạo ra cho nó. Rồi. Và ở đây nó để là cái file này nó tự expand tự động ha. Có nghĩa là sau này nếu mà cái server mình xài mà nó nhiều thì tự động cái đĩa cứng nó phình ra thôi cho mình thôi. Rồi để nó deploy cái con Nano của mình ha. Nhưng mà cái máy này là máy Nano nha. Tạt nó lên. Rồi nó đang tạt tin, mình tiến hành mình cài đặt connect vô cái máy này. Rồi nó connect vô đó, nó vô được cái máy Nano ha. Đó, cái máy Nano của mình nó toàn là dòng lệnh mà không thấy cái giao diện gì ha. Rồi bấm vô đây nhập administrator, password là gì đó ha, administrator, tab xuống nha, password đặt vô. Rồi domain tới đây mình enter rồi được rồi. Để chờ nó cài. Hiện tại mình chưa nâng lên domain, thì nâng lên domain thì bữa sau mình học. Đó, cái giao diện Nano nó chỉ có mấy dòng lệnh vậy thôi à. Cấu hình mạng là cấu hình inbound rule framework, cấu hình outbound rule. Phải không bạn? Domain của mình hiện tại chưa có, mình đang xài cơ chế là quạt rút, phải không? Đó. Hồi nãy mình đang xài là tăng đa phải không? Còn nếu nãy đó, nếu mình xài cái bảng data center thì thay vì nãy chữ tăng đa mình gõ gì? Data center vậy không? Đúng không? Tại để mình gõ lúc mình cài Nano mình để là tăng đa. Còn nếu mình để data center thì nó sẽ tạo cho con Nano mình là data center. Nếu quạt gì? Nếu quạt kin ha. Giờ di chuyển mũi tên thôi ha. Để cái vệt sáng nó nằm ở đâu để mình làm thôi. Thì chọn cái nếu quạt kin đây mình enter vô. Rồi cấu hình mạng Ethernet phải không? Nó có một cái card một mà. Nó chọn sẵn luôn rồi. Enter. Đó thì đây là card mạng nè. Thì cái IP của mình đang xài IP đồng đúng không? Rồi mình xuống đây mình coi thì nó có hướng dẫn dưới đây nè. Bấm F11 để cấu hình IPsyn 4 nha. Đó, bây giờ nó đang xài DHCP. Vì chỗ này mình xài gì giờ? Làm sao mình đổi thành Disable đây? F4 là tốc go. Rồi, Disable. Bây giờ xuống đây gõ thôi phải không? Và IP nãy mình là lớp mạng là nhiêu đây? 15 hơn. Mình tab xuống nha. Rất là khó khăn nha. 15.0.0 hồi nãy nó cấp cho mình là nhiêu? 133 phải không? Thì mình cấp đại nhiêu đi? 234 đi. Xích nước mát của mình là nhiêu? Cái con máy chính mình xích nước mát mình đang xài là nhiêu? Mình phải dựa theo con máy chính luôn nha. IP config gì đây? On. Rồi lớp mạng mình ở đây là xích nước mát mình đang xài là 255 2550 nha. Bây giờ mình vô cái con này mình
2 55.2 55.2 55.0. gateway của mình là thường là nhiêu? Gateway mình đâu rồi? 15.0.2. Mình phải dựa thông tin theo cái card chính của mình đó. 15.0.0.2 enter. Rồi save lại enter. Rồi nó save rồi phải không bạn? Bấm escape để tiếp tục. Rồi vậy là cấu hình card mạng xong. Như giờ IP mình là IP tĩnh chứ hay IP động không? Nãy thay vì mình xài IP động thì mình làm IP tĩnh thôi. Rồi phải không bạn? IP mới mình nè. Rồi xem bản lên tiếng thì bắn mấy F10. Xem bản lên tiếng. Đây là bản lên tiếng của mình phải không? Rồi đây là bản lên tiếng của mình. Mình phải đi được tới tất cả các mạng phải không bạn? Nè, destination network là 0.0.00 là có thể mình đi tới tất cả các mạng được nè ha. Gateway có không? Đây gateway mình là tức là mình có thể đi tới tất cả các mạng thông qua gateway là 15.0.0 mấy .2 ha, tức là từ cái con máy nano nè có thể đi tới tất cả các mạng ngoài, vì 0.0.0 có nghĩa là any phải không bạn? Rồi các bạn học access list rồi phải không? 0.0.0 là tương đương tới tất cả các mạng ha, tương đương là any. Rồi vậy là tất cả gói tin từ cái máy nano này có thể đi tới tất cả các mạng bên ngoài thông qua gateway 15.0.0.2. Cái con này là vô gõ lệnh mà. Giờ quản lý từ xa nha. Đây là cái con nano của mình nha, tạm thời mình thu nhỏ xuống ha. Đây là con nano mình nha. Giờ mình vô PowerShell mình làm nha. Rồi mở PowerShell lên để mình quản trị nó từ xa ha. Rồi, đầu tiên tôi CD về gốc. Rồi giờ tôi gõ lệnh này vô nha. Set trừ gai tâm. Rồi viết liên tục luôn. 2 chấm localhost xuyên lên, gõ chính xác nha các bạn. Trusted host trừ value cách ra. IP của con nano của mình nãy á, là nó là 15.0.0.234 ha. Gõ IP của con nano vô 15.0.0.234. Rồi mình phải bấm vô cửa sổ đó mình mới làm nha. Enter. Rồi đó, mình bật cái lệnh này để cho phép nó quản trị từ xa cái con này ha. Rồi các bạn gõ tới đó chưa? Nhớ phải bấm vô mới gõ được nha. Rồi vậy tới đây là mình đã bật lên được cái lệnh quản lý con nano từ xa. Rồi vậy chỗ này mình gõ là đô la gì đây? Red là cái xác thực thôi, bằng get trừ. Rồi get trừ Redental 15.0.0.234. Đây là IP của con nano của tôi ha. Xuyệt administrator. Rồi, đây là cái lệnh để mình đăng nhập từ xa vô con nano từ xa với cái quyền gì? Administrator. Rồi, nó hỏi mình password admin là gì? Nhập vô thôi. Rồi, đăng nhập thành công. Phải không? Đó, giờ quản lý từ xa phải gõ lệnh ha. Enter trừ BS session trừ combo name. IP con nano của mình là nãy là 15.0.0.234 cách ra trừ Redental trừ Redental. Cái biến $red nãy mình vừa mới tạo ở trên ha, mình $red. Rồi mình gõ mình enter thôi. Rồi vô được rồi nè ha, nó vô được cái máy này rồi, nó vô được cái C user administrator document của cái máy nào, của cái máy nano các bạn, phải không? Mình CD gốc là mình về ổ DC, nhưng mà ổ DC này là của máy nano nha. Ổ DC này là ổ DC của máy nano ha, mình đang vô cái máy nano á. Get DNS lên. Rồi cái dòng lệnh này là xem thông tin DNS ha, trên cái con nano server.
Đó, nó ra cho mình thông tin ha. Hiện tại là trên cái con Nano Server mình có một cái card mạng phải không bạn? Phải không? Mà nó đang chạy version 4 nè, đang chạy version 6 nè, rồi hai cái card loopback phải không? Một cái card loopback phải không? Một cái card loopback chạy version 4 và loopback đó cái card loopback của mình cũng đang chạy version 6 ha. Set trừ DNS. Rồi trừ interface alias. Đó. Ethernet trừ server address. Này địa chỉ gateway nha, chứ không phải là địa chỉ của con Nano nha. Địa chỉ gateway nãy là 15.0.0.2 phải không bạn? Đúng không? Đây là địa chỉ gateway. Rồi enter. Rồi gắn vô ha. Tức là cái card mạng trên con Nano mình muốn gắn gateway cho nó, mình cũng gõ lệnh luôn, gõ lệnh hết. Rồi gọi là lệnh cũ. Đó, mình thấy là cái card mạng trên con Nano Server nó đã gán cái địa chỉ gateway vô cho mình là 15.0.0.2. Server siêu nhỏ mà, gõ lệnh hết. Do đó cái này bạn phải thuộc cái bộ lệnh của nó bạn mới làm được. Rồi giờ mình binh thử nha. Binh thử tới cái máy hồi nãy mình có con server rồi không? Giờ từ con Nano này mình binh tới con server 2016 mình đi. Coi 2016 mình nãy IP nhiêu? Binh thử coi. Con này của mình IP đang là nhiêu đây? Coi nó thông mạng chưa? Con mình là 129 phải không? Rồi vậy từ con Nano tôi binh tới 15.0.129 ha, coi nó thông mạng chưa nha. Rồi đó, binh thông không bạn? Binh thông. Vậy chứng tỏ là cái con Nano của tôi nó đang thông mạng với cái con Windows Server bên ngoài phải không? Net SH ADV firewall. On profile này dành cho mấy dân chuyên nghiệp người ta làm thôi. Rồi tay ốp nếu mà không thuộc lệnh đó, tay ốp. Rồi tắt firewall ha. Ok, vậy là firewall trên con Nano nó tắt rồi nha. Rồi vậy giờ mình đứng từ cái con server chính nè, con server 2016 mình đó, mình binh vô con Nano được không? Rồi tôi binh ngược vô con Nano nha. Bên con Nano mình nãy là IP là 15.0.0.234 không? Rồi vậy là thông ha. Rồi vậy là giữa con Nano Server với con Windows Server 2016 mình là nó thông nhau không bạn? Exit ra. Tức là mình ngắt kết nối từ xa tới con Nano. Phải không? Mình không muốn quản lý từ xa nữa. Còn muốn quản lý từ xa thì bắt đầu sao? Bắt buộc lại là kết nối từ xa lại giống như những cái bước nãy nữa, rồi sử dụng cái bộ lệnh thao tác trên Nano Server để làm. Nhưng lúc đó bạn phải sao? Bạn phải học Nano Server. Trên Nano Server có bao nhiêu ngàn lệnh học hết. Mình phải học ha, nhưng thôi cái đó là tham khảo thôi để biết đó quản lý Nano là vậy đó. Còn thì bạn nào muốn nghiên cứu chuyên sâu hơn Nano Server thì sao? Phải đi tìm hiểu cái bộ lệnh Nano Server, phải không? Rồi, hãy xuất ra. Rồi, vậy là mình đã ngắt kết nối với Nano Server. Phải không? Còn muốn kết nối thì mình kết nối lại thôi, rồi sau đó mình vô mình gõ lệnh quản lý. Ví dụ sau này trong Nano Server muốn cài một cái ROM thì gõ lệnh gì? Phải không? Muốn install một cái ROM web server đi trong Nano thì phải gõ lệnh gì? Thì lúc đó các bạn phải tra cứu cái lệnh đó nha.